Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo block cũng như là block thuộc tính ở trong bản vẽ. Và vì sao mình phải tạo block thuộc tính. Rồi, giả sử đây là một cái bản vẽ mặt bằng. Bây giờ mình bắt đầu mình vẽ đánh số trục vô ha. Rồi, thì số trục đây mình vẽ một cái vòng tròn và cái chữ là chữ test ha, test. Rồi bây giờ mình vì nó có hai đối tượng nè, mình muốn dễ quản lý hơn thì mình gom nó lại thành lock ha. Bấm chữ lock, bấm chữ B bò nè, enter. Rồi đầu tiên đặt tên là trục ha, đặt tên của nó là trục. Chỗ block definition đó, ở phần bitspawn là tại điểm chèn thì mình bấm vào phần này. Thì nhiều bạn hỏi điểm chèn là gì, thì điểm chèn chính là cái điểm mà lúc mình chèn ra đó thì nó nằm trong vị trí mà mình mong muốn. Giả sử mình chọn điểm chèn là ngay đây thì lúc mình chèn ra đó mình chọn cái điểm mà đầu mốt đường thẳng này nè, đúng không, thì nó sẽ đúng như ý mình. Còn nếu mình chọn điểm chèn ở đây nè thì lúc mình chèn ra đó thì cái hình tròn của mình nó sẽ nằm từ phần này cho lên, nó sẽ không đúng. Hoặc là mình chọn điểm chèn ngay bên phải nè thì lúc mình search ra vô cái điểm này thì cái hình tròn nằm bên đây, rất là khó chịu. Ra điểm chèn mình chọn chính xác cái điểm mà mong muốn là đây vậy. Rồi ok, tiếp theo là chọn đối tượng cần làm block, bấm vô select check ha, bấm cái nút vuông cái bên đó nè. Rồi chọn hết hai đối tượng này luôn, là vừa cái vòng tròn vừa chữ, rồi enter, rồi bấm ok. Vậy là ta được cái block trục, đúng không? Rồi có block trục rồi, thí dụ mình bấm lệnh insert nè, hay gì mình copy qua cũng được, mà bấm lệnh insert ha. Insert có nghĩa là chèn cái block đó ra, bấm chữ y, enter. Đó, thì ở cái phần vạch sông mới, AutoCAD vạch sông mới thì cái lệnh insert nó không hiện hộp hội thoại giống như cái kiểu cũ nữa, mà nó hiện giống như một cái thanh tool palette ở bên phía tay phải của mình ha. Thì ở phần present nè là cái gần nhất mình tạo là cái lock trục, cái tên trục cái lock này. Mình bấm đây, mình bấm này thấy không, thấy cái điểm chèn không, điểm chèn nó nằm ngay đây nè, chính xác nè, thấy không? Tương tự vậy, bấm lại ha, present nè, Keyring viên, tại vì trong cái bản vẽ này có rất nhiều lock thì bấm vô cái mục Keyring nó nhiều lock này không, Keyring viên nè, nhiều lock lắm, thì trong đây có lock trục nè, rồi bấm ra nè, đó thấy không? Rồi tiếp tục nè ha, bấm vô trục nè, bấm ra nè, đó enter. Rồi nhưng mà cái số trục thì mình phải đổi, đúng không? Số trục mình phải đổi, thế là 1, đây là 2, đây là 3, đây là 4. Thì muốn hiệu chỉnh một cái lock thì 1 là mình list đôi cái lock này, 2 là mình bấm lệnh BE có nghĩa là block edit block edit là bedit này không? Đó, mình chọn vô cái lock tên là trục, trục, mình ok, mình chỉnh sửa đó, thì cách mà list đôi thì nhanh hơn. Rồi bây giờ mình sửa nè, ví dụ mình đánh trục số 2, mình chơi số 2 đúng không? 2 rồi bấm close, bấm close now. Đó thì bắt đầu chữa theo 2. Nhưng mà nếu mà làm kiểu này thì tất cả các trục nó là lock mà, thành ra khi mình sửa một đối tượng đó thì các đối tượng khác nó sẽ giống nhau, nó cập nhật theo. Thành ra là khi mình tạo lock để quản lý cho dễ, mà rốt cuộc thì nó bị cái lỗi là mình nó sửa theo hàng đạt hết, nó không giống như mấy cái lock mà bàn cầu labo này nè, mình mới cần kiểu này. Còn cái lock trục thì là nó không y như với mình, thì lúc đó mình mới tính tới chuyện là lock thuộc tính. Rồi bây giờ mình xóa này đi, đồng thời mình chọn này và bấm X, chữ X export đó, phá vỡ nó ra, rồi xóa luôn cái chữ này đi. Chữ này tạo bằng lệnh test. Rồi bây giờ mình tạo cái chữ là thuộc tính, là lệnh tắt của nó là ATTDEF, có nghĩa là attribute definition, define là attribute, thấy không? Define sẽ là định nghĩa thuộc tính. Thì về cái bản lệnh này giống như là test vậy đó, nhưng mà nó khác một tí. Bấm vô, rồi khi bấm vô thì nó hiện hộp tại là attribute definition. Thì ở đây có rất là nhiều chức năng, nhưng mà để cho đơn giản mình chỉ tập vô cái hiệu quả thôi, thành ra mình sẽ không giải thích những cái mục khác, mình tập cho hiệu quả, mình chọn những cái phần chính thôi. Rồi thứ nhất là tag, cái dòng này bắt buộc phải nhập nè, tag dòng này bắt buộc phải nhập, đó là dòng nhắc đó, cái thẻ của nó. Ví dụ đây mình đặt tên là số 1. Rồi
cái dòng nhắc là prompt thì mình hay bỏ qua luôn, nhưng mà giá trị nè, default nè thì mình đặt là 1 luôn nha. Đó, mình chú ý hai dòng này. Và hai cái dòng này khi mà đặt tên đó, nhớ là không có khoảng trắng nha, nó phải là viết liền nhau, không có khoảng trắng. Rồi tiếp theo là ở phần là justification là canh lời, do nó nằm giữa tâm vòng tròn thôi, do đó mình phải vừa canh giữa nè mà vừa canh tâm nữa nè, nên mình chọn là middle center, vừa canh giữa vừa canh tâm, middle center. Rồi cái kiểu chữ thì mình chọn cái mặc định là standard đi. Chiều cao chữ, do cái vòng tròn này đường kính 800 thì chiều cao khoảng là 350 là vừa ha. Rồi góc xoay là bằng 0. Rồi ở một bên đây á, thì là lock position, có nghĩa là cái vị trí đó nó khóa luôn, mình chọn vị trí nào nó khóa luôn vị trí đó. Rồi mình bấm OK ha. OK. Rồi sau đó mình đặt cái test này, chọn cạnh đường tròn nó hiện dấu cộng, bấm vô tâm dấu cộng này, bấm vô đó thì nó ra là cái số 1, giống như lệnh test thôi, không khác chỗ nào hết. Rồi bây giờ mình chọn cái test này nè, mình chuyển cái màu khác là màu trắng đi ha, và cái đường nét á là đường nét là continue luôn, mục đích cho nó quản lý trong laser trục mà, thì mặc dù vẫn nằm trong laser trục nhưng mà nó không là phải là nét center màu xám, mà nó là phải là đường continue và màu trắng á, dễ quản lý. Rồi tiếp theo á, thì bắt đầu mình tạo lock lại nè ha, bấm chữ B bò đó, enter. Rồi đặt tên là trục luôn, trục. Rồi điểm chèn Bisbon nè, bấm vô đây cùng 1/4 nè ha. Rồi chọn đối tượng cần làm lock á, thì bấm vô đây, chọn hết hai cái này, enter. Rồi bấm OK thôi. Rồi lúc này nó hỏi là the block definition has changed, do you want to redefine it? Có nghĩa là nãy cái tên lock này mình đã tạo rồi, thì mà bây giờ tạo mới một trùng tên thì nó có đè không, thì bấm vô redefine luôn, đè luôn ha. Rồi ở đây bắt đầu nó hiện cái bảng edit nè, ví dụ ở đây mình gõ số 2 cái hạn gì, bấm OK thì nên biến thành số 2 thấy không. Rồi bây giờ nó là lock này thấy không, lock có nghĩa là gom hai đối tượng thành một ha, mu đi nè thấy không, là một đó, hai đối tượng là một, nghĩa là lock rồi. Rồi nhưng mà nó khác nè, nó copy ha, giờ mình copy ra, thay vì mình chèn ra insert giống như nãy, mình copy ra cho lẹ, copy là từ endpoint này vô endpoint này vô endpoint này vô endpoint này đó. Rồi bây giờ mình list đo mình sửa này nha, list đo vô sửa thấy không, đặt tên là số 1, giá trị nè số 1, OK thấy không đó. Hoặc là bấm lệnh ED là DD edit á, test edit nè, chọn nè số 3, OK đó, chọn nè số 4, OK thấy không. Mặc dù nó là lock nhưng mà mình sửa là cái test vẫn được. Rồi tiếp tục mình copy nè, copy này lên, chọn đây ha, cung 1/4 chỗ này, lên đây endpoint đây, lên endpoint đây, enter. Rồi list đo vô sửa nè, rồi chọn là chữ A ha, OK thấy không, list đo vô sửa nè, rồi chữ B, OK thấy không. Thì cái này nó, cái lock thuộc tính, cái chữ thuộc tính nó hay một cái á, là mặc dù là nó là những lock nhưng mà nó vẫn hiểu độc lập là cái thuộc tính nó là test, thành ra là nó không ảnh hưởng gì tới cái lock đó. Toàn bộ cái lock này đều là tên trục hết, nhưng mà nó có thuộc tính là khác nhau thôi. Vậy thí dụ mình muốn đổi lock thì sao, tại vì mình list đo cho nó nè, khi mình list đo vô cái này thì nó vô cái bảng này chứ đâu vô bảng lock đâu cho mình chỉnh thấy không. Mình có thể chỉnh tab action nè, chiều cao nè, góc xoay nè, độ rộng là góc nghiêng nè, upside down, kiểu chữ nè thấy không, rồi tính chất là màu sắc nè, laser nè, đường nét nè, đó mình thể chỉnh đủ thứ hết. Nhưng mà mình chỉnh là cái chữ thôi, chứ mình chỉnh luôn cái lock, ví dụ cái lock này có tượng tròn màu tím mà chỉnh không được ha. Những cái phần hồi nãy đó nó toàn là liên quan tới cái chữ thôi. Test option properties này ha. Vậy thì muốn chỉnh lock thì sao, thì lại dùng lock edit ha, bấm chữ B E bò ha, enter rồi mình chọn nè cái trục, OK không, thì nhảy vô đây, ví dụ mình đổi nè, chọn cái đường tròn này, bấm về tab home, chuyển sang màu, ví dụ màu cyan chẳng hạn vậy, rồi bấm close cell đó thấy không. Có nghĩa là về cơ bản đó, mình vẫn chỉnh lock được nhưng mà không phải bằng cái list đo, tại list đo nó hiểu là chỉnh là enhance attributes editor thấy không, list đo nó hiểu ở đó chứ không hiểu lock. Hoặc là mình chọn nè, bấm chữ BE nè, chọn sau bấm chữ BE nè, nhảy vô cái bảng này luôn thấy không, bấm OK thôi đó, mình chỉnh lock ha. Chọn nè, về tab home nè, chuyển về màu tím nè, bấm close editor, bấm cell đó, OK ha. Đó là lock thuộc tính. Rồi cái lock thuộc tính thứ hai là mình thường áp dụng, đó là ở trong cái khung tên thấy không. Khi mình có khung tên nè, mình áp dụng cái lock khung tên.
Thì như mình biết á, các thông tin ví dụ chỉnh sửa nè, nội dung nè, ghi chú nè, chủ đầu tư nè, công trình nè, địa điểm nè, hạng mục thi công thiết kế nè, đơn vị thiết kế nè, giám đốc, chủ trì nè, thiết kế thể hiện, quản lý kỹ thuật vậy, tên bản vẽ vậy. Thì những cái thông tin trên đây á là mỗi công trình khác nhau, thì những thông tin nó đều giống một cái hết, thấy không? Ví dụ công trình nhà phố vậy đó thì giống hết. Nhưng mà trong bản vẽ mình á có rất nhiều bản vẽ từ mặt bằng, mặt nước, mặt cắt, thì cái tên bản vẽ này sẽ thay đổi, thấy không? Còn những thông tin trên đây á nó sẽ không thay đổi. Những thông tin đây không thay đổi. Do đó mình chữ đánh lệnh test bình thường. Rồi, đánh lệnh test bình thường. Còn ở cái thông tin là tên bản vẽ nè, rồi số hiệu bản vẽ nè, tổng số tờ thì không thay đổi, là mình gõ sau cùng nè, mà số hiệu bản vẽ thì kiến trúc, nội thất vậy đó, hoặc là điện nước thì đây là thay đổi, đúng không? Rồi đây là số bản vẽ nè, ví dụ mình có 10 tờ bản vẽ thì ở đây thay đổi 10 tờ, từ 1 đến 10, đúng không? Thành ra là những cái chỗ nào mà thay đổi á, thì mình làm là log thuộc tính, còn những chỗ nào mà không thay đổi thì mình làm tự test bình thường thôi. Rồi bây giờ bắt đầu mình vô tiếp ha. Mình đánh lệnh ha, A T T D E F. Rồi đầu tiên mình kiểm tra cái chữ này cao bao nhiêu đó, mình kiểm tra chữ này coi nó cao bao nhiêu. Chọn nè, bấm còng trâm 1 nè, chữ này là cao 225 ha, 225 thì bên này cũng 225 luôn, trên đây cũng 225 luôn ha. Rồi A T T D E F, enter. Rồi dấu sắc là dòng nhá đầu tiên là ví dụ là nội thất chẳng hạn vậy, bạn nhìn nội thất. Rồi giá trị mặc định là nội thất luôn. Rồi tiếp theo là chiều cao chữ nè, 225 ha, 225, góc xoay chữ không. Rồi justification canh lời nè, bao giờ cũng canh là middle center hết ha, middle center, canh giữa và canh thâm. Rồi bấm ok ha, ok. Rồi bắt đầu bấm vô giữa đây, thì bấm vô giữa đây nó không được nè, mình đâu biết chỗ nào bấm giữa đâu. Bấm shift chuột phải, nhấn giữ phím shift, bấm chuột phải ha, chọn là mid between hai bonds, điểm giữa hai điểm ha, bấm vô đây. Rồi điểm giữa nào? Điểm góc này nè, với góc này nè. Đó thì nó nhảy ngay giữa, thấy không? Rồi tương tự với trên đây cũng vậy, lặp lại lệnh enter, lặp lại lệnh ha. Rồi ở đây là mình đặt tên là số bản vẽ chẳng hạn, số nhớ không có khoảng trống nha, số bản vẽ đó BV, giá trị của nó là 01 chẳng hạn vậy, default là giá trị là 01. Rồi cũng vậy, canh là middle center, rồi chiều cao cũng 225 luôn, góc xoay bằng 0 luôn ha. Rồi bấm ok thôi. Ok, rồi bấm tiếp nè, bấm shift cộng chuột phải nè, mid between hai bonds, điểm giữa hai điểm nè, giữa điểm nào? Giữa điểm end bond này và end bond này, nó nên nằm ở giữa ha. Rồi tiếp theo phần tên bản vẽ. Tên bản vẽ thì mình có thể là 2-3 dòng ha, thì mình chia từ đây ra DI nè, đo từ đây ra nhiêu? Đây là 2850 ha, thì có thể copy xuống đây. Copy nè, dòng này nè ha, từ đây nè ha, bắt đầu từ đây đi ha. Rồi chiều cao của nó là 250 đi, chiều cao là 250 đi, copy nè, 250 250. Để coi, mình ướm thôi mà, đúng không? Rồi 20 nó cỡ này ha, vậy là chiều cao chỗ này được rồi. Rồi xóa dòng này đi ha. Tiếp tục A T T D E F, cái đường này chẳng qua để mình canh thôi, canh chữ cho dễ. Rồi ở đây ha là tên bản vẽ, tên hồi nãy là số bản vẽ, còn này tên bản vẽ ha, còn này là ví dụ mặt bằng trệt ha, giá trị là mặt bằng trệt chẳng hạn vậy. Rồi cũng vậy, canh middle center ha, canh middle center. Rồi chiều cao là cái này, chiều cao là 250 ha, 250. Rồi tuy nhiên tại vì có thể trong một bản vẽ nó có hai cái mặt bằng, ví dụ bằng trệt bằng lầu, thì nếu mình ghi một dòng không đủ, do đó ở đây mình chọn thêm một chức năng nữa là multiple lines. Đó, bấm vô đây có nghĩa là chọn nhiều dòng á, multiple line, nhớ nha. Rồi bấm ok ha. Rồi mới đầu là bắt vô midpoint chỗ này, midpoint đó để canh thôi. Xong, vậy là xong cái phần hả. Rồi xóa đi, delete ha. Tương tự vậy ở phần khung tên nằm ngang ha, khung tên nằm ngang làm gì ha. Rồi copy nè, vẽ cái đường line này xuống đi. Đó, từ đây tới đây nè. Từ đây đi ha.
Rồi đầu tiên là ATTDEF ha. Rồi cũng vậy, tắt là tên bản vẽ 02 ha, hồi nãy là 01 rồi. Rồi tên bản 02, rồi top middle center ha. Rồi chiều cao là 250 luôn, góc xoay là 0 ha. Ok, rồi bấm vô đây ha, midpoint này nè. Ok ha, rồi xóa đường này đi, không cần nữa. Tiếp tục ở phần số bản vẽ nè, ở đây cũng vậy nè ha. ATTDEF enter. Rồi đặt tên là nội thất ha, bên đây là KT đi, kiến trúc đi ha, KT kiến trúc đi, nhưng mà ở này là không cần multiline, này một dòng duy nhất thôi nha, kiến trúc, giá trị cũng là kiến trúc luôn. Rồi middle center, rồi chiều cao là 225 á, 225. Rồi ok ha, bắt vô nè, shift chuột phải nè, mid between hai bond, điểm giữa hai điểm, giữa điểm nào, giữa điểm mid bond này và mid bond này không được, làm lại ha, mid bond nè, giữa điểm end bond này và nhảy rồi, edit, làm lại ha, ATTDEF. Rồi chắc là KT, giá trị cũng là KT luôn, middle center canh lề, chiều cao là 225, này lớn tới đi 250 luôn. Rồi ok, rồi shift chuột phải, mid between hai bond, điểm giữa hai điểm, giữa điểm nào, giữa điểm end bond này và end bond này, nó nằm ở giữa. Rồi tương tự vậy ha, lặp lại lệnh. Ở đây là giá trị là 1 thắt là 1, giá trị cũng là 01, giá trị là 01 ha. Rồi middle center, chiều cao là 225, 225. Rồi ok ha. Rồi shift chuột phải nè, mid between hai điểm giữa hai điểm, giữa điểm nào, giữa điểm cung 1/4 này và mid bond này, đó nó nằm ở đó. Cái chữ này hơi nhỏ nè. Rồi vậy nó sao ha. Rồi vậy là mình có hai cái khung tên ha. Bây giờ mình làm log nè, bấm chữ B, rồi đó là khung tên đứng, rồi điểm chèn mid bond nè, điểm chèn ngay end bond này đây, chọn select check nè, đối tượng chọn hết cái này luôn, enter. Rồi ok thôi. Rồi đây nó hỏi gì kệ nó, bấm ok luôn ha. Xong tiếp tục block nè, đặt tên là khung tên ngang mid bond nè ha, enter. Rồi select check nè, chọn hết luôn, enter, bấm ok rồi bấm ok. Rồi bây giờ xong ha, đây là cái log đúng không, đây là log nè, đây là log nè. Rồi bây giờ mình chỉnh sửa nè, giả sử mình chỉnh sửa đây là mặt bằng trệt và mặt bằng lầu 1 đúng không. Rồi lít đôi vô ha, chỉnh này thấy không, thì ở phần tên bản vẽ nè, ở đây nó value là giá trị nè, mặt bằng trệt nè, đây mình sửa không được đúng không, thì bấm vô dấu 3 chấm này thì nó hiện ra cái bảng này cho mình chỉnh nè, chỉnh nè, mặt bằng trệt, enter xuống dầu, mặt bằng lầu, đó là nhờ chức năng multiline thấy không, mình mới gõ được vậy ha. Ok rồi, ví dụ sửa tiếp nè, sửa tiếp cái giá trị này, thay vì nội thất này thấy không, mình bấm vô chữ nội thất này đó, mình sửa nè, yêu là kiến trúc đúng không. Rồi cái số bản vẽ nè 01 nè thì mình sửa thành 02 đó, thấy không, cái này nó thay đổi này là apply, bấm ok thấy không, đó là xong. Rồi tương tự vậy ha, ở bên đây thấy không, đây được 2 dòng nè, nó có thể 3 dòng cũng được ha, mình chừa thoải mái đó. Rồi tương tự bên đây list đôi vô sửa nè, list đôi chỗ này sửa nè, thấy không, thì nó đầu tiên nó hiện số bản vẽ là value là 01 là ok ha. Nhưng mà ví dụ mình thấy cái chữ này nhỏ quá, mình chỉnh nè, chỗ value 01 test option nè, 225 là mình cho 250, enter, thấy không, cái chữ nó bự ra ha. Rồi ở phần là tên bản vẽ nè rồi mình bấm vô dấu 3 chấm này ha, tên vẽ bấm vô dấu 3 chấm, thấy không, nó hiện cái chỗ này cho mình chọn nè, là mặt bằng trệt enter, mặt bằng lầu 1 rồi bấm ok. Rồi tiêu phần kiến trúc nè, để sửa thành là nội thất chẳng hạn vậy, nội thất bấm apply luôn, bấm ok.
Đó, thấy không, mình sửa không? Đó chính là cái log thuộc tính là nó có lợi cho đó ha. Có nghĩa những thông tin nào mà không thay đổi thì mình giữ nguyên thành cái log. Đó, còn những thông tin nào thay đổi thì mình sửa thành attribute ha. Rồi mình muốn sửa log thì sao, chọn nó nè, bấm BE không, rồi bấm OK. Đó, nó là khung tên đứng nè, thấy không? Rồi bây giờ sẵn mình làm luôn cái dynamic log luôn ha, dynamic log luôn. Rồi ở phần đa khung tên đứng ha, mình chọn chức năng là ở phần parameter này, thấy không, mình đang ở tab parameter, mình chọn chức năng là visibility ha, visibility, bấm vào đây ha. Rồi khi bấm vô visibility nó hỏi là specify parameter location thì bấm vô chỗ endpoint chỗ góc dưới này, endpoint chỗ góc này. Rồi thì khi bấm endpoint xong nó hiện một cái bảng trên đây, hiện bảng này, rồi mình bấm vô cái bảng này, mình chọn là visible text nè ha, bấm vào đây ha, visible text. Đó, rồi ở phần visual text nó hiện ra cái hộp thoại này nè, thì mình bấm phím phải vào đây, mình bấm rename text, mình đổi tên nó là khung tên đứng ha, rồi bấm OK. Rồi đổi tên khung đó, giờ bắt đầu bấm vô new, tiếp tục bấm vô new. Rồi ở đây mình đặt tên là khung tên ngang, bấm vô đặt tên ha. Rồi trong ba mục đây mình chọn mục đầu tiên hết ha, là cách là hide on existing object in new state, có nghĩa là trong một cái cảnh mới đó thì mình ẩn cái cảnh hiện tại đi. Nghĩa là ở đây á là mình tạo một cái cảnh mới thì mình ẩn cái khung tên đứng này đi ha, bấm OK, bấm OK luôn. Đó, nó vô đây. Rồi bấm close ha, bấm save. Rồi tiếp tục mình chọn cái này nè, mình chọn khung tên ngang nè, mình bấm lệnh là COPY-BASE, có nghĩa là copy space ha, copy mà có điểm chuẩn á, chứ không phải copy thông thường ha, copy mà có điểm chuẩn, bấm enter đây. Rồi điểm chuẩn là bắt vô endpoint góc này luôn xong. Sau đó mình bấm vô cái khung tên đứng lại ha, mình click chọn nó nè, bấm BE log edit đó, enter. Rồi mình bấm OK ha. Rồi ở phần trên thanh công cụ nè, mình chọn là khung tên ngang, không? Thì khi chọn khung tên ngang nó ẩn đi cái kia, mình mới bấm còng trên V dán vô, thì dán vô đúng chỗ cái visible text này luôn, chọn cái điểm này nè, cái điểm giờ hình tam giác màu xanh này nè, bấm vô đây. Đó là khung tên ngang. Sau đó mình bấm close, bấm cell, cell lại. Rồi giờ mình xóa này đi, delete đi nè ha. Rồi vậy là bây giờ mình có khung tên đứng này, không? Mình chọn đây nè, bấm vô chỗ này nè, bấm back nè, khung tên ngang, thấy không? Chọn đây nè, bấm đây nè, khung tên đứng đó, có nghĩa mình đổi qua hai khung tên thoải mái. Thì ở công ty mình á thì lâu lâu mình có vẽ mặt bằng á, thì cái mặt bằng nó dạng vuông vuông á thì mình dùng khung tên đứng, còn mặt bằng mà dạng mà nó nằm dài á, chiều ngang nó ngắn mà chiều dài nó dài, mình chọn khung tên ngang. Đó, ở trong công ty mình thường có hai công ty đó thì rất là tiện lợi ha, làm kiểu này rất là tiện lợi. Rồi thì hai cái khung tên này nè, file kết thì mình cứ để cái đường link ở phần mô tả đó, rồi thì các bạn có thể download về để thực hành ha. Và đồng thời á cũng ở phần comment đầu tiên á, mình để hai đường link về cách tạo block thuộc tính của một cái cánh cửa đi một cánh và một cái block bàn cầu thì các bạn có thể tham khảo để làm theo. Ngoài ra thì sau này nếu các bạn cần hướng dẫn thêm cái cách tạo block động mà cửa hai cánh á, mình sẽ hướng dẫn thêm cái phần đó cho các bạn ha. Rồi chúc các bạn thành công ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.